Xin chào, mình là Thạch Trang. Bây giờ là 10 giờ đêm và đây là một cái video rất random. Đây không phải là video room tour nha mọi người. Thực ra thì mình tính là mình sẽ quay room tour. Thế nhưng mà tại vì một tuần vừa rồi ấy là nó không hề có nắng một chút nào, nên mình không nỡ quay cái video room tour. Mình đã chờ đợi rất lâu và mình lại quay vào những ngày thời tiết xấu ấy. Thế nên là mình quyết định chờ đợi kiên nhẫn. Thì trong lúc đấy mình không có video lên cho mọi người, nhưng mà mình mình bị ngứa nghề ấy. Thế nên là bây giờ mình lại làm video. Bây giờ đã là 10 giờ đêm rồi. Thế nhưng mà mình sẽ làm một cái bánh. Bởi vì hôm nay là ngày mùng 10 tháng 1 và ngày mai là 2 tiếng nữa là ngày 11 tháng 1 là ngày sinh nhật của chị Chuối. Thế nên là mình sẽ làm một cái bánh chuối để tặng cho chị Chuối. Mình biết là dạo này mình lên hơi bị nhiều content bánh chuối nên mình làm bánh chuối trong 2 cái video trước. Thế nhưng mà mình chỉ kiểu quay thoáng qua thôi. Hôm nay chúng mình sẽ làm thật sự nghiêm túc, đẹp đẽ từng bước một và làm cho nó kiểu trông fancy một chút để xứng đáng tặng sinh nhật. Mình sẽ cố gắng. Thật ra mình không biết làm bánh ý. Mình không biết làm bất cứ một cái bánh nào ngoài bánh chuối. Mình mới biết làm bánh chuối gần đây nên mình cứ làm suốt thế thôi. Ok, thì mình vừa mới mua cái này. Ta-da! Đây là một cái khay để bánh rất là đẹp mà mình đã tăm tia rất lâu rồi, nhưng mà mình thấy nó phù phiếm và mình chẳng biết làm gì với nó, thế nên là mình không dám mua. Nhưng mà bây giờ mình đã có gọi là gì, lý do để mua nó rồi, thế nên là mình mua. Ta-da! Đây là cái nắp của nó này và nó có một cái đế, nó có một cái đế gỗ như này. Mọi người để cái bánh vào xong rồi mọi người đậy lên. Đấy. Thì bình thường nếu như mình không để bánh sinh nhật, mình sẽ để bánh quy rồi các cái thứ linh tinh, hoặc là ví dụ mình ăn cái gì thường mình để vào đây mình úp lại cũng được. Đấy. Thì đây mình rất hào hứng với cái này. Đấy, xong rồi mình tính là bình thường chúng mình làm bánh chuối thì nướng xong rồi ăn đúng không? Thế nhưng mà lần này mình làm bánh chuối xong mình sẽ cắt ra như kiểu là cái cốt của bánh gato ấy. Và mình sẽ trồng hai cái bánh chuối lên nhau, mình phết kem các thứ đầy đủ. Xong rồi mình sẽ cho một lớp jelly với những cái miếng chuối trong suốt đặt lên trên cùng. Đấy sẽ là cái ý tưởng ở trong đầu của mình. Ok, bắt đầu nhé. Ok, bắt đầu. Thì như công thức ở đây mình đang có, người ta bảo là phải cho 4 quả chuối. Nhưng mà chuối ở đây mình mua nó rất là to luôn ý. Thì mọi người nhìn so với bàn tay của mình. Thế nên là mình sẽ chỉ cho 3 quả thôi. 3 quả là nhiều lắm rồi đấy. Bác yêu. Ôi, hình như chuối hơi xanh đấy. Không biết có ăn được không. Nó không bị chát đâu mọi người ạ. Mình vừa mới ăn thử. Ok, xong rồi người ta bảo là phải dầm ra. Oh damn, who hurt you today? Bitch, nobody. Mình nghĩ là mình sẽ lấy cái máy xay, mình xay ra. Mình xem trên video của anh Dino Vũ ấy, thì anh Dino bảo là không được xay nát bét ra. Thế nên là mình sẽ chỉ dùng cái máy đánh trứng này để mình kiểu như là làm cho nó nát ra thôi. Mình sẽ không xay nó thành một cái sinh tố. Mình nghĩ là nếu như mà mọi người dùng cái mà để dằm khoai tây ấy thì sẽ hợp lý hơn. Mọi người dằm như này nó sẽ hợp lý hơn đấy. Rồi, ok, hợp lý. Nén nó xuống một chút tại mình còn phải trộn rất nhiều thứ vào đây nữa. Đây, tiếp theo cho đường, dầu ăn, sữa và trứng vào bát tô có chuối đảo đều. Ok. Cái gì mình vừa đọc, cái gì mình quên rồi. Đường đã 120g. 120g, mình không có cân. cái cân để cân nặng của mình nó có cái cân là 120g nhỉ? Đây là cái cân để mình cân nặng của mình. Nhưng mà nó khá là đắt nên mình hy vọng nó có thể cân được cả đường. Ví dụ nhá, mình cân cái bát này thôi. Đâu cái gì nữa. Ok. Bây giờ mình sẽ cân mình, xong rồi mình sẽ cân mình vào cái bát này, sau đó mình sẽ cân mình vào cái bát này và 120g đường. Chắc là được đấy. Ok, đây là mình. 44,20. Mình
Mình và cái bát này không có gì thay đổi cả. Tôi và cái bát này thật là ngu ngốc. Thôi được rồi, mình sẽ làm theo tổ tiên mách bảo. 120g đường. Cái túi này là 1 cân, tức là 1/10 chỗ này. Mà cái túi này nó cao đến đây, tức là đường, tức là chia đôi ra. Đây là 50%. Tầm từng ngày đường. Ok, dốc vô 10 của cái túi đường này. Hơi nhiều. I don't know. Cảm ơn đừng đổi ra. Mình sẽ làm một cái phễu. Tuyệt vời. Ok rồi. Mình rất là lười nấu ăn ấy, tại vì là mình nấu nó cứ như này ấy. Kiểu đi dọn còn mệt hơn cả nấu. Ok. 120ml dầu ăn. Đây mình có dầu ô liu 120ml. Mình sẽ làm cho cái mặt phẳng này nó phẳng ra. Đây là cái dụng cụ đo nhất mà mình có. 120ml. Đây nha mình nhìn nha. Từ đây lên đây là 100ml. Ủa đấy 100 200, 300, 400, 500. Come on, brain. Work. 100, 200, 300, 400. Tức là đây là 500. Thì mình cho 100 cộng với 1/2 cái này là 120. Ok. Nhưng nó ngấm xuống dưới nên mình nghĩ thế này đủ rồi. Ok. Tiếp theo là sữa tươi không đường 120ml. Mình có bát tương để đếm lít nữa được không? 120ml sữa tươi không đường. Ok, thật là dễ dàng. Trứng gà 1 quả. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Bột mì, baking soda, muối. Mình sẽ làm chảy cái bơ này ra, xong rồi mình sẽ đổ nó vào đây. Because the moment you have a situation where you are really in control of things, that is to say, in which the future is almost completely predictable. Có một cái nồi chiên không dầu bé tí và một cái khuôn bé tí thôi, nên mình sẽ phải làm thành 2 lần. Và như thế cũng tốt, vì mình sẽ làm lần thứ nhất mình xem là cái bánh nó như thế nào trước, xong mình mới làm tiếp lần 2. Mình nghĩ là với số chuối này thì mình có thể làm được tầm 3 cái, tức là có thể hỏng cái đầu tiên. Ok, rót một chút dầu vào đây, quét đều. Ok, bây giờ mình sẽ đi làm nóng lò trong vòng 180 độ trong vòng 5 phút.
trong 180 độ trong vòng 5 phút. Ok. Gì vậy? Hello. Con trông nồi này nhá. Ngồi đây trông nhá. Ok, nằm xuống. Đấy, nằm đây trông nhá. 5 phút, ok. Ok. Nó sắp được rồi thì mình sẽ đổ. Hơi đặc nhỉ? Không biết nữa. Vậy thôi để cho nó còn phồng lên nữa. Okay, let's go. Okay. Mình sẽ chọn chế độ nướng bánh. Đây, cái muffin này 160 độ trong vòng 30 phút. Ok. Chúng tôi đang nằm đợi bánh chín. Ngày mai Eggy có đi sinh nhật bác chú ấy không? Eggy không có quần áo đẹp, Eggy không có nơ đeo cổ, Eggy cứ cởi chuồng Eggy đi thôi à. Không có cái gì hết. Cái mắt thì bẩn. Nằm xuống này, nằm xuống. Spaghetti aglio olio. Em phải ra check bánh đây. Còn 12 phút nữa. Check xem nó trông như nào rồi. Wow, trông đẹp lắm, nó đang nở ra. Còn 12 phút nữa, hy vọng là nó sẽ không cháy. Bánh xong rồi, bây giờ sẽ lấy ra. Đẹp nha. Nhưng mà em còn phải làm cái thứ hai cơ. Nó bóng lên gì? Bánh thứ nhất mình nghĩ là mình sẽ cắt cho nó bằng ra. Và mình có cái này để ăn đêm. Mình sẽ làm cái bánh thứ hai. Ở cái lớp bánh thứ hai này thì mình sẽ trộn choco chips vào trong đấy để cho nó ngon hơn. Ok, ra bỏ vào nồi. Đây mọi người, bây giờ mình sẽ ăn thử cái nắp bánh vừa nãy mình cắt ra để xem là cái bánh nó như nào, để hôm sau. Mình nghĩ là bây giờ tối rồi, với cả là đến tận tối mai mình mới ăn cái bánh này, nên nếu mà mình
phết cái whipped cream lên trên cái bánh luôn ấy thì ngày mai nó sẽ bị xẹp và nó sẽ ướt cái bánh nên không ngon. Bây giờ mình sẽ chỉ làm cốt bánh thôi, xong rồi mình sẽ đậy nó lại, đợi đến ngày mai trước khi mà mình mang bánh đi thì mình mới phết whipped cream lên, rồi mình trang trí mấy cái thạch thiết các thứ jelly sau. Và mình sẽ ăn cái cốt bánh để xem là cái whipped cream ngày mai mình nên làm nhạt hay nên làm ngọt ấy. Thành công. Nó kiểu nó không hề bị ướt như lần đầu tiên mình làm, nó rất là ướt, nhưng mà lần này nó kiểu rất là phù hợp, rất là ngon luôn ấy. Nó ẩm, nó mềm, hơi ngọt. Mình nghĩ là ngày mai mình làm cái whipped cream mình sẽ làm nhạt thôi, nó sẽ cân bằng lại, còn nó sẽ mát mát. Scab, I like to use my illusion, imagine the nights with the one who got away. Little lady, where do you lay? Are we still alive? Ooh, are we still alive? Ok, bây giờ mình sẽ ra check cái bánh của mình. Ây da. Wow, đẹp không? Trời ơi, tôi ưng cái bánh này quá. Nhưng mà nếu mình đặt thạch lên, mình nghĩ là mình sẽ đặt thạch vào giữa hai cái bánh này. Chứ nếu không, mình cắt cái top, mình cắt cái phần trên này đi thì phí quá. Mình sẽ lấy nó ra. Mình sẽ để cho cái này nó nguội, xong rồi ngày mai mình sẽ tiếp tục trang trí nó. Dann morgen. Beim Groundbreaking vorhin hatte ich auch HSL schon mal erwähnt. Wofür diese Farbbeschreibung ist, das Black bedeutet eigentlich, der Farbraum eines Gerätes ist die Menge von Farben. Hello mọi người, mình đang ăn sáng. Mình ăn canh cải nấu tôm với thịt băm. Và mình đang học online. Lớp học online này kéo dài cả ngày đến tận 3-4 giờ chiều gì đấy. Và ở đây là một ly nước quýt. Còn ở đây là cái bánh của mình. Trông nó rất là ok đúng không? Mình nghĩ là nó nguội nó sẽ xẹp đi cơ. Nhưng mà nó không xẹp đi, nó vẫn giữ được cái form của nó. Và trông rất là ok. Mình nghĩ là mình phết kem lên thì trông nó còn cao lớn hơn nữa. Ok, bây giờ mình phải học bài đây. Xong rồi hẹn gặp mọi người vào lúc nào mình học xong. Bây giờ mình đang chạy ra khỏi nhà, mình đi ra ngoài đầu đường kia thôi để test Covid. Tại vì là bây giờ dịch bệnh nó đang nghiêm trọng hơn ấy. Thế nên là cho dù mình đã tiêm 2 mũi, nhưng nếu mà mình muốn đi ăn uống ở đâu thì mình cũng phải mình cũng phải test. Thế nên là mình đang đi test. Mình
vừa mới test xong, bây giờ sẽ phải đợi tầm 15 đến 20 phút. Xong rồi mình sẽ phải đi ra cái apotheker ở bên cạnh để lấy cái kết quả. Và bây giờ là 3 giờ 45 phút thì chắc là tầm 4 giờ mình sẽ về đến nhà mình ngay đây. Eine Ewigkeit später. Hello mọi người, quay trở lại bếp của mình vừa phải đi mua hai cái này để cho lúc mà đánh kem ấy thì cho cái này vào nó sẽ đứng cái kem hơn, mới phết được. Ở đây mình có 2 hộp Schlafzahner, mình nghĩ là mình có 4 hộp, con chắc 2 là đủ rồi. Chắc là chỉ cần 2 hộp Schlafzahner và 1 hộp mascarpone thôi, nhưng mà mình mua nhiều thì nhỡ mà có làm hỏng thì không phải chạy đi mua nữa. Ok, bắt đầu đánh rồi. 5 giờ 20 phút rồi, 7 giờ thì mình có hẹn với chị chuối. Sao cái này nó lại đông vào như này nhỉ? Bình thường không vậy? Đừng bảo là hết hạn nha, đừng bảo là hỏng nha. Ủa tại sao? Wait. Mình vừa mới hỏi bạn mình xong thì anh ấy bảo là như thế này cũng không có vấn đề gì lắm, chỉ cần dầm nó ra. Chui ra đi. Chỉ cần dầm nó ra xong còn trộn đều là được. Nên mình sẽ dầm nó ra. Trời ơi sợ quá. Nó kiểu cuộn lên cho rất là đẹp luôn, bóng mượt. Cho đường vô. Chắc là cho vừa vừa thôi, tại vì cái bánh của mình cũng ngọt rồi ấy. Tiếp tục. Hello mọi người, update một chút thì mình vừa mới chuyển sang cái nồi này, tại vì là ở cái này thì cái phới đánh của mình ấy nó bị ngập ở trong da nờ nên là nó không cho không khí vào được, nên cái da nờ của mình nó không bông lên được. Thế nên là mình phải cho trong đây nó rộng hơn và nó bắt đầu bông lại rồi. Yes. Ok là nó đã được như này rồi, nhưng mà hay là được chưa thì mình không biết. Mình thấy người ta nhấc lên nó kiểu phải có một cái chóp mà nó fluffy cơ. Hay là mình bị đánh quá rồi, hay mình có nên đánh tiếp không? I don't know. Mình đánh thêm 1 phút nữa. Mình có nên đánh nữa không nhỉ? Ok. Mình nghĩ là nó sẽ tách nước nếu mình đánh tiếp, thế nên mình sẽ dừng lại ở đây. Mình sẽ cho mascarpone vào. Ôi sao con điệu thế? Sao con phải nằm lên cái khăn này? Con có biết cái khăn này lau bát không hả? Tại sao bao nhiêu chỗ không nằm lại phải nằm lên cái khăn này? Ôi nó điệu lắm. Con này như một cái băng dính luôn á. Mình ở đâu thì nó sẽ tìm một chỗ ở gần đấy để nó nằm. Bình thường là nó sẽ nằm ở dưới cái trứng này. Thế nhưng mà vì nó sợ mình dẫm vào người nó thế nên là nó phải nằm trên bàn. Nằm xuống. Cứ vuốt một cái là đứng dậy, xong rồi chồng mông lên. Một góc máy rất đẹp. Mọi người có hình dung ra mọi người đang nhìn vào cái gì của con xì Tommy không? Nó nằm đây để mình cho nó ăn nhé. Mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà mình rửa cái này nhanh nhất. Không biết mọi người có muốn biết không? Nhưng mình sẽ cho nước nóng vào trong cái cốc vừa nãy mình để nhá. Xong rồi mình vẫn cắm điện cái này. Xong rồi mình đó, sạch bóng sáng bóng. Thì tí nữa mọi người sẽ không phải lấy cái bông mọi người kiểu kỳ vào giữa những cái này quá nhiều ấy. Đấy. Ok, bây giờ mình sẽ phết nó lên cái bánh này của mình. Thì lẽ ra là hôm qua mình bảo mọi người mình sẽ làm thêm một lớp thạch ấy, nhưng mình không biết là nếu như mà mình để cái lớp thạch của mình vào giữa hai cái lớp này, bởi vì không thể để lên trên được đúng không? Vì cái bánh này nó như này mà. Thế nếu mà mình để nó vào giữa thì không biết là nó có trượt không ấy. Mình sợ cái bánh của mình sẽ trượt. Nên là không biết mình có nên mạo hiểm không. Mình không có thời gian, thế nên là mình sẽ chỉ phết kem lên đây, xong rồi mình trang trí chuối lên trên và mình để vào trong ngăn đông lạnh trong lúc mà mình get ready, xong rồi mình mang đi, thế là xong. Ok, bắt đầu thôi. Hell if I know. Well if they know. Go like, nigga stripped out.
Yo, Louis Vuitton with the Dior, all on my own like I'm Eeyore. Just got me some exotic dope. Fuck around, I might need more. Whole time it's like 3 grams. Fuck around, I might need 4. Do a show like every other month. Fuck around, I might need a tour. Fuck a fan base, I need a core. Front of window straight to the wall. No ceiling, so we on the floor. Me and your Khi girlfriend. mình đã xong rồi, mình vừa mới get ready xong và chuẩn bị đi ra khỏi nhà, mình vừa mới gọi taxi xong, tầm 10 phút nữa taxi sẽ đến thì mình sẽ chạy xuống dưới. Mình sắp muộn rồi, mình chỉ còn 20 phút nữa để đi đến đấy thôi, và trên đường đi thì mình còn muốn mua cả hoa nữa, nên là mình không kịp quay cho mọi người cái đoạn get ready cả. Nhưng mà mình thấy hôm nay make up của mình rất là xinh, thế nên là lúc nào đấy mình sẽ làm lại cho mọi người xem. Và đây là cái bánh. Rất là xinh đúng không? Mình không ngờ là nó được kiểu một cái shape như này. Mặc dù mình biết là đối với những người biết làm bánh thì cái này nó cũng không, nó chả là gì hết. Nhưng mà đây là cái bánh đầu tiên mình làm mà nó thành công như này. Nó đứng được lên và nó được phủ bởi kem. Thế là mình đã vui lắm rồi. Ok, bây giờ mình phải xem lại một lần nữa những thứ mình cần phải mang. Xong rồi mình sẽ đi ra khỏi nhà. View some video. Your life is a video. Scrolling back too far now. Your friends, if I could wonder where they are now. Mình vừa mới đi xuống để mua hoa chị chuối xong. Tại vì là bây giờ 7 giờ rồi. Lúc nãy 7 giờ rồi, cách đây nửa tiếng là 7 giờ rồi, nên là không có hàng hoa nào mở cửa cả. Thế nên là mình phải chạy xuống siêu thị, mình mua hoa dưới đấy. Xong rồi mình mua thành 3 bó. Mình mở hết tất cả các bó ra. Mình phải đi mua giấy gói ở dưới đấy, xong mình gói lại với nhau. May mà cái chị ở trong depot chị giúp mình gói hoa. Kiểu chị cho mình mượn băng dính rồi là kéo rồi các thứ ấy, thì mình mới làm xong được. Cho nên nó như kiểu là một cái chương trình truyền hình thực tế, trải qua thử thách các thứ ấy. Cái khủng, mình phải nhờ hết người này người kia giúp mình, xong mình còn không thắt được cái nơ nữa, bực hết cả mình. Nhưng mà bây giờ thì mình đã có hoa rồi. Hoa của mình đây rất là đẹp. Mình đang đi taxi đến đấy. Và liệu đó là tối người ta. Chị gọi cho em. You could be my honeybee. Can you give me something sweet? This thing you have could give me scars. Straight to the heart, and you feel like a Sunday breeze. Singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar. The sweetest part. I met you when I could have sworn you were the one for me. The things I saw in you became my favorite things to see. Never argued, never fought, never had a second thought. Chúng nó có clip. Vlog này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã cùng mình làm bánh và cùng đón cái sinh nhật bé xinh này cùng với mình và chị Chuối. Nếu mọi người vẫn đang chờ đợi apartment tour thì hẹn mọi người chủ nhật quay lại kênh này, chúng mình sẽ có apartment tour nha. Ok, bye bye.